Vậy thì tóm lại là gì? Trong cái video này mình chia sẻ cho mọi người ba câu chuyện khác nhau, với mục đích là nếu các bạn có thể có cái phương án tốt hơn để xử lý những tài khoản âm đến 5 tỷ, 6 tỷ và các bạn có thể tìm được ai mà có thể giúp được cho những người chủ tài khoản đó, thì mình rất là mong các bạn thể comment hoặc có thể liên hệ với mình. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Forex, mình là Minh. Và lại một lần nữa mình có làm video này để cũng nhờ cái sự trợ giúp các bạn về hai tài khoản lớn mà mình thấy ở cùng một sàn và cái mức độ âm và cái kiểu âm nó gần giống nhau. Thì ở trong video ngày hôm nay thì thực tế là nó có ba tài khoản khác nhau. Thì hai cái tài khoản ở cùng một sàn thì mình muốn là nhờ các bạn có thể tham khảo thêm và các bạn đưa ra cái hướng xử lý tốt hơn cho mình, bởi vì cái số tiền âm ở hai tài khoản này rất lớn. Một cái nó âm cỡ khoảng 170 mấy nghìn, một cái nó âm khoảng 40 nghìn, thì tổng cộng nó âm vào đâu đấy khoảng 200 mấy, tức là âm khoảng 5 tỷ rưỡi gì đó. Và còn lại đi ngược lại với đó thì có một cái tài khoản mà mình đã xử lý được. Thì cái tài khoản đấy nó âm đâu đấy khoảng 8.000, 9.000, thì cái tài khoản đấy xử lý nó tương đối là dễ. Vậy thì đây là những cái câu chuyện có thật và mình cũng muốn chia sẻ với mọi người là nếu mà trong trường hợp mà mọi người muốn xử lý những cái tài khoản của mọi người thì mọi người sẽ thấy là cái đặc điểm giữa hai loại tài khoản này nó sẽ khác nhau như thế nào. Và trong video này mình sẽ đi từ hai cái loại tài khoản ở cái sàn kia trước và để cho mọi người thấy là cái mức độ khó cứu nó sẽ như thế nào. Và sau đấy cuối cùng thì mình sẽ cho mọi người thấy là đối với cái tài khoản thứ ba mà mọi người bị kẹt lệnh và mọi người muốn cứu thì thấy nó sẽ lại cực kỳ dễ như thế nào. Chỉ cần làm đúng theo những cái gì những cái thông tin mà mình đưa ra thì cứu cái tài khoản nó rất là dễ. Thì chúng ta sẽ đi vào cái tài khoản đầu tiên. Thì ở đây như ở trên màn hình mọi người để thấy được là gì. Đây là cái tài khoản đầu tiên nhé. Thì mình sẽ kéo cho mọi người xuống cái phần lịch sử. Thì như mọi người đã thấy ở đây cái phần lịch sử, mọi người sẽ thấy đây một con số dương nó âm khoảng nó dương khoảng 110 mấy nghìn gì đó. Thì nếu mà nhìn vào đây thì mọi người sẽ thấy ngạc nhiên là tại sao cái tài khoản nó dương nhiều như thế mà cuối cùng nó vẫn âm, đúng không ạ? Thì thực tế là nó như thế này. Cái profit ở đây mọi người sẽ thấy là dương 103.000, đúng không ạ? Và nó withdraw tức là rút được khoảng 5.000. Nhưng thực tế ở thời điểm hiện tại thì sao? Ở thời điểm hiện tại thì nó đang âm đến 173.000, âm 173.000. Vậy thì cái điều gì đã xảy ra? Mình sẽ đi ngược lại quá khứ và tài sản của cái tài khoản này để mình sẽ cho mọi người xem. Thì cái tài khoản này nó bắt đầu vào cỡ khoảng ngày mùng 4 tháng 10 và đến bây giờ nó khoảng ngày đầu của tháng 11. Thì nếu như mọi người thấy khoảng trong vòng 1 tháng mà bị âm trạng thái, bị âm khoảng 170 mấy nghìn, tức khoảng 3 tỷ rưỡi, thì mình thấy thực sự đây là một con số mà thua lỗ rất là lớn. Thì bắt đầu ở đây nó nạp tiền vào là ngày mùng 4 tháng 10. 4 tháng 10 nạp đâu đấy chỉ bắt đầu khoảng 10.000 thôi, một con số mình nghĩ là bình thường với mọi người. Xong sau đấy thì ở đây giao dịch này, mọi người thấy ở đây là một loạt những cái lệnh dương ở đây, đúng không? Xong sau đây là chia cổ tức của cổ phiếu JP Morgan này. Xong tiếp theo nữa là lại bắt đầu nạp thêm, đúng không ạ? Bonus tiếp tục nạp thêm 19.000. Chỉ sau đấy khoảng nạp mùng 4 và đến mùng 7, tức sau khoảng 3 ngày là phải nạp thêm 19.000 rồi. Xong sau đấy là chia cổ tức của cổ phiếu ABVE, một cái công ty của Airbot. Ở dưới này Airbot Lab này, hai thằng này nó cũng đều thực thuộc Airbot thì phải. Xong sau đấy đến hôm 18, từ sau đấy khoảng mấy tuần thì lại nạp thêm tiền 12.000. Xong sau đấy nữa thì sao? Một loạt những cái lệnh, như mọi người thấy đây, một loạt những cái lệnh thắng nhé. Không có cái lệnh nào lệnh thua. Nhưng mà thực tế thì gì, khi mọi người nhìn vào sự diễn biến của tài khoản ấy, thì những cái lệnh thắng đấy nó thực ra nó chỉ là bù đắp cho những cái lệnh thua ở bên này thôi. Bởi vì tính ra nó sẽ là những cái lệnh âm trạng thái của những cái lệnh thực tế này là những cái lệnh âm của những cái lệnh dương kia. Vậy thì nhìn vào tài khoản thì có thể là chúng ta thấy là nó có những cái lệnh lái có màu xanh, nhưng mà thực tế thì tài khoản vẫn đang trạng thái là thua, đúng không ạ? Và một cái điều nữa là ở đây lúc ấy mọi người có nhìn thấy là về cổ phiếu ABVE và nó chia cổ tức ấy, thì đến bây giờ, đến thời điểm hiện tại thì nó vẫn đang tồn lại rất là nhiều ở đây. 300 số lot nó rất là to. Thì mình sẽ xem cổ phiếu này. Mọi người xem thì mọi người sẽ phải xem contract của nó. Thì contract size đều là 1, tức là một lot nó sẽ bằng một cổ phiếu, đúng không ạ? Về tổng số cổ phiếu ở đây mà chúng ta đã mua 700 ở đây, bán 700, tức là cân với nhau.
Và mọi người nhìn đây, mọi người sẽ thấy cổ phiếu ABVE thì lúc nãy nó sẽ có một cái đợt nó chia cổ tức rồi, đúng không ạ? Nhưng mà ở thời điểm hiện tại thì mọi người sẽ thấy cái lệnh này gần như nó mua ở trên đỉnh và nó bán ở dưới đáy. Nhưng mà chúng ta sẽ cùng xem. Khởi nguồn là từ ngày mùng 7 tháng 10 là nó có một cái lệnh mua ở cái khu vực ở trên này. Khi cái cây nến xanh tăng rất là mạnh thì bắt đầu mua cái ngay ở trên đỉnh này, ngay ở trên đỉnh. Xong sau đấy là đến ngày 22 tháng 10 22 tháng 10 là tầm ở dưới khu vực này. Thì khi mà giá nó xuống đây thì lại bắt đầu đi vào đúng ngay cái đáy này để mở một cái lệnh sell tiếp. Và thời điểm hiện tại thì hai cái này nó vẫn đang cân bằng với nhau. Và mình không biết cái hướng xử lý của cổ phiếu này sẽ đi theo cái hướng nào. Bởi vì sao? Ở trên cái sàn này cái dữ liệu về cái cổ phiếu nó quá là ít. Mình thử sử dụng cho anh view. Và đây là cái chart đồ thị mà mọi người thể thấy ở trên TradingView, cũng cùng một cái mã đấy. Nhưng mà ở thời điểm đóng phiên thì cái giá nó đang ở 114.81 mà mình nhìn thấy có vẻ là cái đồ thị này nó không có giống nhau ở trong hai cái sàn này. Vậy nên là nếu mà các bạn chuyên đánh về cổ phiếu và nhất là với những cái mã về những công ty dược phẩm như này thì các bạn có thể đưa ra một cái gợi ý cho mình là đối với cái lệnh này nên xử lý như thế nào và nên cắt ở đâu. Vì mình đã nói có hai lý do là ở trên cái sàn này thì nó rất là ít dữ liệu để mình phân tích. Vì giá nó mới chỉ đưa một đoạn như này, mình không thể nào mình phân tích được. Còn ở trên TradingView thì giá nó đi theo hướng nó hoàn toàn ngược lại. Mọi người nhìn hai đồ thị thì mọi người sẽ thấy cái mức độ nó khác nhau. Mọi người sẽ thấy cái mức độ khác nhau. Cái đồ thị kia nó chỉ chạy được từ cái đây như này, đi đúng cái hình như này. Và cái mức giá nó cũng không có giống với nhau nữa, nên là gần như cái việc mà mình đưa ra cái dự đoán mình nghĩ sẽ rất là khó, kể cả trong ngắn hạn hoặc là trong dài hạn đối với cổ phiếu này. Và để mà về được cái mức sell dưới này thì mình nghĩ sẽ tương đối là khó. Thử xem. Mình thử dùng chính cái mã ở đây xem chứ có cái gì. Mình sẽ xem thêm ở đây là RSI thì ở H1 nó sẽ có một cái mức độ quá mua ở đây rồi. Và liệu là nó có thể nó cũng có nhịp giảm xuống đây hay không? Rất là khó đúng không ạ? Vì cổ phiếu nó có những cái cây nến đảo chiều, nó trong trạng này nó chỉ là một cái việc đi ngang. Vậy nên là mình sẽ đưa ra cái điểm này của mình, một cái điểm đáy của nó ở dưới khu vực này. Và nếu mà giá nó tụt khỏi khu vực này thì mình sẽ cắt cái lệnh buy và mình sẽ mở cái lệnh sell để thu hẹp lại cái khoảng cách giữa cái lệnh buy và cái lệnh sell này. Xong sau đấy nếu mà nó đảo chiều tiếp thì mình sẽ lại buy lại để xử lý dần với cái lệnh này. Thứ hai nữa là một cổ phiếu của một cái công ty này, mình không biết là công ty gì, nhưng mà cái này nó đang có lãi rồi thì mình nghĩ là không cần phải xem thêm. Cái này đang lãi 812 đô để mình xem trong quá khứ nó có dính cái lệnh nó cân bằng ngược lại hay không. Vậy là không, cái lệnh này là cái lệnh mua ở khu vực ngày mùng 4 tháng 10. Khu vực ngày mùng 4 tháng 10 tức là đâu đây quanh cái tầm đỉnh này. Và cũng rất là may là cái lệnh này đã không sell cân ở dưới này và gồng lên thì họ đi lên và sẽ đã có lợi nhuận ở thời điểm hiện tại. Và tiếp theo là đến cái tài sản mà mình cảm thấy nó mang lại cái thua lỗ nặng nề nhất cho tài khoản này, đấy là dầu. Đầu tiên mình cũng muốn mọi người xem về, tức là mọi người khi mà đánh một cặp bất kỳ thì mọi người cần phải xem cái định nghĩa với cặp đấy. Ví dụ như cặp dầu ở đây là cái contract size của nó sẽ là bằng 1.000, tức là một lót sẽ là bằng 1.000 thùng dầu, đúng không ạ? Và hiển nhiên khi mọi người vào đây 4 lót thì mọi người sẽ là 4.000 thùng dầu. 4.000 thùng dầu. Và cứ mỗi khi dầu nó tăng hoặc là giảm 1 đô la Mỹ một thùng, mọi người nghe có thể 1 đô thì nó có vẻ là nó ít, nhưng mà đối với 4.000 thùng do có 4 lót mà, đúng không ạ? Thì cái mức độ nó tăng giảm của 1 đô trên một thùng dầu sẽ là 4.000. Nó rất là lớn. Và chưa kể vào đây thì chúng ta có một loạt những cái lệnh nó cần ở đây. Nó phải đến là bao nhiêu ạ? 16 lót dầu. 16 lót dầu. Sell đầu tiên là vào ngày 6 tháng 10. 6 tháng 10. Sell đâu đấy tầm quanh cái đoạn này 6, 7. Thì có lẽ là sell ở đuôi của cái nến này và sell tiếp theo khi nó rút dầu về đây. Nhưng mà sau khi giá nó phá qua khỏi khu vực này thì lại không cắt cái lệnh cũ đi mà
lại tiếp tục buy nhồi lên. Và cũng rất là tiếc là nếu mà các bạn cái chủ tài khoản này có xem những cái video nhận định của mình từ trước ấy, thì mình đã nói vàng dầu nó đang có một xu hướng tăng rất là mạnh, và mình đưa ra những cái điểm buy rất là đẹp, thay vì là gì ạ, cố gắng để các bạn có thể bắt đáy ở trong cái khu vực này. Và đến thời điểm hiện tại thì giá dầu nó vẫn chưa có cái nhịp nó chững lại, và nó vẫn đang ở trên cái đà đi tiếp. Và ở đây chúng ta sẽ thấy là nó có vẻ là nó tạo ra một cái phân kỳ giảm, thì mình sẽ thêm cái RSI vào đây, tạo ra phân kỳ giảm khi mà giá đi ngang của RSI ở đây nó đi xuống, nó đang hơi cắm đầu đi xuống, đúng không ạ? Vậy thì đối với thằng tài khoản này thì chúng ta sẽ xử lý như thế nào? Đây là khung thời gian là H4 và giá nó đang chững lại mức là 84.47. Mình sẽ sang trend view cho dễ nhìn hơn. Thì như mọi người thấy giá vẫn đang có nhịp lên rất là lớn, và những cái điểm mà mình báo cho mọi người thì là những điểm khớp lệnh được tương đối là tốt. Và đến thời điểm hiện tại thì sao? Giá đang có một cái nhịp nó chững lại này, đang có một nhịp nó chững lại. Và cái phương án xử lý của mình đối với cái tài khoản này thì mình sẽ cắt dần cái 5 lót buy ở trên này, xong xuống thì mình sẽ cắt dần. Và cứ mỗi lần mình cắt thì sẽ đổi thành một cái lệnh sell. Và đấy là cái phương án của mình, để sau này nó sẽ cân lại, nó sẽ gần lại với khoảng cách với cái lệnh sell này ở dưới. Và đến khi mà nó chỉ âm khoảng, mình nghĩ khoảng 3.000, 5.000 thì mình sẽ chấp nhận là cắt toàn bộ cái đống lệnh này là ok. Bởi vì nếu mà không sớm ấy, thì mọi người sẽ thấy là gì, cái phí qua đêm nó sẽ tiêu tốn vào cái tài khoản này rất là nhiều. Ở đây là ngày 21 tháng 10, mới từ 21 tháng 10, tức khoảng đâu đấy 10 ngày, cái phí qua đêm là lên đến là 1.500 rồi, rất là lớn. Và rất là hy vọng nó sẽ, dầu ở đây nó sẽ sớm đảo chiều để cho nó cắt dần những cái lệnh buy để nó đi xuống, đúng không ạ? Đó, thì mình sẽ cắt dần cái lệnh 5 lót này trước, rồi xong đi xuống thì sẽ cắt tiếp, vì giá nó đang có một nhịp chững lại ở đây rồi. Và khi mà giá nó tụt ra khỏi khu vực 81.5 này, cũng như là khu vực mà 81.7 ở đây, thì mình sẽ tiếp tục mình cắt cái lệnh buy dưới và mở cái lệnh sell. Bởi vì giá nó tụt ra khỏi cái xu hướng tăng của nó rồi, và nó phá vỡ key level của xu hướng tăng, thì mình hoàn toàn có thể là mở một cái lệnh sell để cho nó gần lại với cái lệnh sell ở dưới, đúng không ạ? Ok, vậy cuối cùng thì sao? Cuối cùng là vàng. Đối với cái tài khoản này thì nó bắt đầu từ một cái lệnh sell vào ngày 29 tháng 9 là sell 2,5 lót, thì mình thấy tương đối bình thường. Nhưng mà một lần nữa mình muốn nói với các bạn là gì? Khi các bạn mở cái lệnh sell thì sell của các bạn buy thì các bạn nên nhìn lại những cái vùng trước đấy của nó. Bởi vì sao? Đây nó là một cái vùng đáy của nó, khu vực cũ, và giá nó chạm khu vực nó bật lên rất là mạnh, thì không có ai lại đi sell ở khu vực này cả, đúng không ạ? Bởi vì giá chạm đây bật lên rất là mạnh, ở đây nó cũng đi lên rất là mạnh, thì không có lý gì các bạn lại mở một cái lệnh sell các bạn ở đây. Và chính vì những cái đấy thì kẹt cái lệnh sell này, xong cộng với những cái lệnh của những cái thằng dầu rồi về sau những cái thằng cổ phiếu nó bị âm ấy, thế nên là đến đây lại bắt đầu sell thêm. Đến đoạn này thì có vẻ như là sell được ở khu vực đỉnh cũ của nó, là đến ngày mùng 4 tháng 10 thì sell khi giá nó quay trở lại khu vực này. Xong sau đấy thì sao? Xong sau đấy thì giá nó không đi xuống, mà thay vì cái việc chúng ta dừng thì chúng ta lại tiếp tục đi lên, chúng ta lại mua tiếp tục ở trên này, đúng không ạ? Vậy thì ở đây chúng ta nên làm cái điều gì? Mình nghĩ tương đối là dễ ở trong khu vực này. Với vàng mình nghĩ tương đối là dễ, vì giá nó chạy cũng dễ đoán, và mình quen thuộc với những loại tài sản này hơn những loại tài sản kia. Thì ở đây là đã mở thêm một cái sell 0,5 lót ở đây. Tuy nhiên cái này nó cũng gần như chỉ là tình huống tạm thời thôi, bởi vì 0,5 lót ở đây nó không ăn thua gì so với hàng chục lót ở dưới này. Và mình sẽ giữ tiếp cái lệnh sell này khi giá nó xuống gần những khu vực buy dưới này. Mình sẽ trước mắt mình sẽ cắt dần cái thằng buy này, mỗi thằng ở đây 1 lót, tức là ở đây sẽ chỉ còn 2 lót, và ở đây sẽ còn 5 lót, và giá nó sẽ đi xuống dần. Thì lúc đấy cái tài khoản nó sẽ lại được dương lên một chút để có thêm cái phần ký quỹ dư để nó nhả ra, đúng không ạ? Và khi mà xử lý xong hết cái chỗ buy này thì lúc ấy giá nó sẽ về đâu đấy khu vực mà mình nghĩ là 1762, 1752 gì đấy. Thì khoảng cách giữa buy và sell đều sẽ gần lại. Thì lúc đấy để xem nó sẽ âm còn khoảng bao nhiêu trên tổng cái tài khoản. Vì nó còn liên quan đến với những cặp tiền khác nữa thì chúng ta sẽ cần phải xem thêm. Thì mình nghĩ đây là phương án tạm thời của mình. Và đây là tài khoản đầu tiên mà âm cỡ khoảng 170.000, khoảng 3 tỷ. Thì đấy là những phương án xử lý của mình. Còn nếu các bạn có những phương án xử lý tốt hơn thì các bạn có thể liên hệ với mình qua Telegram, thì mình sẽ đưa cho bạn những cái pass view cũng như là đưa cho bạn cái thông tin về chủ tài khoản để các bạn có thể liên hệ. Bởi vì bạn cũng không muốn đưa cái thông tin bạn đi lên trên này. Và đây là câu chuyện với bạn thứ hai mình muốn kể cho mọi người. Cái bạn này thì số tiền âm khoảng 40 mấy nghìn, và bạn có chat với mình ở ngày 31 tháng 10. Thì
lúc đầu bạn ấy có nạp vào chỉ có 7.000 thôi, và đánh theo khuyến nghị support là càng gỡ nhưng càng lúc càng âm, và cứ càng nạp vào ra thì đi luôn chứ không có thu lại được cái lợi nhuận gì. Xong sau đấy thì bạn ấy đến thời điểm hiện tại chỉ muốn lấy lại cái số vốn là 27.000 thôi, và không có ý tưởng nào khác, không có ước muốn nào khác. Và đây là cái câu chữ mà bạn có chat hoặc có nói chuyện với mình thì mọi người có thể xem. Mình để cho hiện trên màn hình, mình không muốn đọc lại vì nó cũng làm cho mình suy nghĩ khá là nhiều. Và sau đấy thì mình có xin được cái pass view của tài khoản này để mình mở cho mọi người xem. Đây là cái giao diện ở MT4 mà mình có lấy được cái account pass view. Thì cho đi vào phần lịch sử trước thì mọi người thấy đây là lịch sử là nó dương profit nó đâu đấy khoảng 27.000. Và cái tài khoản này thì thực tế cái tuổi đời nó còn ít hơn so với tài khoản kia, tức là nó mới là tạo và nạp vào ngày 25 tháng 10, tức là đâu đấy mới chỉ khoảng 1 tuần mà cũng đang âm mất 1 tỷ. Thì khởi điểm thì cũng chỉ nạp đâu đấy khoảng 2.700, xong sau đấy nạp ít một. Và tất cả những cái lệnh xanh này thì nó cũng chỉ là cái phần đối ứng lại cho những cái lệnh đỏ bên kia. Xong sau đấy là nạp thêm 3 ngày sau cũng phải nạp thêm tiền. Và đây thì mình có nói chuyện với bạn ý thì cái tài khoản này ban đầu nạp là 7.000 nhưng cháy không còn gì, rồi rồi họ lại nói là lập cái này để họ hỗ trợ kéo lại, tức là đã bị thua mất một cái tài khoản 7.000 tài khoản khác. Thì bạn ấy có kể câu chuyện như này là sell nát 100 lúc âm 1.800, em hỏi là có cắt được không thì họ lại nhất định không cho em cắt, và bây giờ cứ để vậy nó cứ âm lên. Thì cái con này là con mà đến bây giờ làm cho tài khoản âm lên đến cỡ đâu đấy khoảng 10 mấy nghìn. Lúc đầu chỉ âm 1.000 mấy là đã định cắt, bây giờ âm đến 25-12 và âm đến khoảng 13.000, âm đến khoảng gần 10 lần. Lệnh dầu thì em không muốn vào sell nhưng họ cũng bảo vào em để cân tài khoản. Không vào lệnh thì họ không hỗ trợ nữa vì không theo lệnh chuyên viên. Đây câu chuyện bạn cũng là em có nói là không một chút kiến thức nào cả, thì có đầu tư được hay không thì sàn họ bảo là cứ tham gia trong quá trình sẽ có lớp đào tạo. Đây đấy, những cái câu chuyện mà bạn ấy chat thì mình sẽ để ở trên màn hình, vì như mình nói mình không muốn đọc lại những cái đoạn này. Và tài khoản này nó còn rủi ro và nó nguy hiểm hơn tài khoản kia ở chỗ đó là gì, làm cái phần âm nó đang đi dần lên đến cái phần số dư ở tài khoản ấy, và cái phí quan êm tài khoản này mỗi ngày bạn phải chịu đâu đấy khoảng 1.500 đô cho tất cả những cái cặp này, rất là cao. Thì ở đây chúng ta sẽ cùng thử xem chúng ta có NAS 100. Đây là một cái mã về chỉ số và mình không có kinh nghiệm nhiều về cái này, nên mình rất là muốn cái gợi ý của các bạn. Thì nếu mà chỉ về mặt thuần về cái mặt phân tích kỹ thuật ấy, thì ở đây nhìn như có vẻ nó có cái dấu hiệu đảo chiều, nhưng mà trong một cái xu hướng dài hơn của nó vẫn đang trong cái xu hướng tăng tương đối là mạnh. Vậy thì liệu chúng ta có nên cắt cái lệnh bài chúng ta ngay cái thời điểm này hay không? Và nếu mà rút ra thì cái tài khoản này có một vấn đề nữa, đấy là gì? Là cái phần còn lại, cái phần bonus để chịu cho tài khoản này có thể cũng bị rút ra bất cứ lúc nào. Nên là nếu mà cắt đi một lệnh, dù chỉ một lệnh, mình nghĩ là cái khả năng bị cháy rất là cao. Mặc dù nhìn này thì có vẻ rất là dễ cứu ạ. Cắt cái phần bài đây đi và mở cái xẻo đây để cho nó về gần dưới này. Rất là dễ, nhưng mà cái phần ký quỹ dư nó không còn. Tiếp theo đến là USD Thổ Nhĩ Kỳ, với cặp mà bình thường mình thấy rất ít người giao dịch. Nhưng không hiểu sao các bạn lại giao dịch. Thì cặp này cái đồ thị nó đi như kiểu sideways như này, nên là mình thấy khó. Buy ngày 28, sell 10 lot, buy ngay chỗ trên đỉnh này và sell ở dưới này. Như mọi người thấy giá nó tưởng như nó chỉ rất là gần cái điểm này thôi, nhưng mà bởi vì nó là 10 lot ấy, nên là nhìn trông nó rất là kinh khủng. Và cái thằng này nếu mà cũng chỉ cắt đi cái 10 lot này đây, mình sẽ
cắt 0.5 đến khoảng 1 đến 2 lót, cho mình không thể mình cắt nguyên một cục 10 lót ở đây được, sẽ rất là nguy hiểm. Buy được đúng ngay trên đỉnh này mình thấy cũng giỏi thật. Ngay đây. Và cuối cùng thì vẫn là dầu. Dầu thì như cái tài khoản này thì mình nghĩ nó cũng tương đối là dễ xử lý, nó cũng giống như tài khoản kia, lại sell một cái ngay ở cái đoạn này. Và nếu mọi người xem tài khoản này, tài khoản trước thì mọi người sẽ thấy là gần như hai điểm sell nó tương đối là giống nhau đúng không ạ? Sell cái điểm mà cái dầu nó rút xuống đây này, và đây nó là một cái trend tăng đúng không ạ? Lại sell đúng ngay cái trend tăng đây thì mình thấy cũng giỏi. Cũng giỏi. Sell ngày 28. Đây, 28. Đúng không ạ? Mọi người thấy nó sell ngay đúng cái trend tăng này và sell đúng cái đáy này, đúng cái đáy đúng không ạ? Vậy tại sao thì sell được đây thì ở đó mình thấy rất là giỏi. Xong đến cái đoạn này, đây là những cái điểm đỉnh ở trên này đúng không ạ? Ngày 27 là buy được ở trên này. 27 xong 28 lại sell đúng không ạ? Thì mình xem ngày 27. Buy đúng khu vực này. Trong khi cái khu vực này nó lại là cái đỉnh của cái khu vực này thì lại đi buy, trong khi cái này là cái đáy thì lại đi sell. Đấy, nghĩa các bạn nên tư vấn, mình nghĩ nên tư vấn nếu mà đúng hơn thì nếu mà sell ở đây thì mình nghĩ còn chấp nhận được, và buy ở đây thì mình nghĩ còn chấp nhận được. Nhưng ở đây lại đi làm cái việc nó ngược lại, dẫn đến tài khoản nó đang rất là khó xử lý. Thì ở thời điểm hiện tại đối với cặp này thì mình sẽ gỡ những cái thằng buy và mở thêm thằng sell đây để cho đi xuống mình cắt nốt những cái thằng sell ở dưới, được không ạ? Vàng thì lúc đầu tài khoản này nó chỉ sell cỡ đâu 0.7 lót thì cũng ok, chấp nhận được là vào ngày 27 tháng 10 sell 0.7 lót thì sell đúng cái đoạn này. Ok, sell xong lên đây lại sell, xong lên đây lại buy. Thì đấy, mình thực tế nếu mà các bạn tham gia trong thị trường này thì các bạn hãy bớt chút thời gian để các bạn hiểu là khi nào ở những cái khu vực đỉnh cũ này thì các bạn đừng nên bao giờ các bạn buy những khu vực đỉnh cũ này, đúng không ạ? Vì ở đây có hàng loạt người ta sẽ chờ đợi để người ta sell ở đây. Và ngược lại các bạn đừng bao giờ các bạn sell ở những khu vực mà đáy cũ của nó ở đây. Vì sao? Sẽ có rất là nhiều người ta chờ đợi để người ta buy ở đây, đúng không ạ? Và đối với thằng vàng này thì mình nghĩ nó cũng tương đối là đơn giản, cũng như cái tài khoản kia thôi, thì mình sẽ gỡ dần những cái lệnh buy. Và đâu đấy cái tài khoản này có vẻ còn dễ hơn tài khoản kia, thể hiện qua việc là gì ạ? Giá nó sẽ gần hơn, tức là cái khoảng cách giữa cái lệnh buy và lệnh sell sẽ còn gần hơn rất là nhiều. Thì đây để mình bật lại cái đồ thị. Đó, thì ở cái tài khoản này thì mình sẽ cố gắng mình sẽ cắt cái lệnh buy trên này trước và mình sẽ để lại những cái lệnh sell, đúng không ạ? Và đây là những cái điều mà mình muốn chia sẻ với mọi người, và cũng rất là mong mọi người nếu mà các bạn có xem được video này mà các bạn đưa ra được những cái hướng nào xử lý tốt hơn, hoặc là các bạn thì tìm được những cái ai mà có thể xử lý những tài khoản này, thì một lần nữa mình nhắc lại là các bạn thể liên hệ với mình qua tele hoặc là qua những cái bạn thư ký của mình để mình giúp cái người chủ tài khoản này kết nối được với các bạn để cứu được những tài khoản này sớm nhất. Vậy thì đấy là hai câu chuyện của cái tài khoản mà với cái mức độ âm tương đối là lớn thì nó rất là khó cứu, thì mọi người đều thấy một cái câu chuyện rất là giống nhau, đấy là lúc đầu đều nạp số tiền nhỏ, xong bắt đầu nạp lớn hơn, và sau đó là buy và sell cân lệnh hai đầu, xong sau đấy thì tài khoản nó ở trong trạng thái tưởng như là an toàn, nhưng mà thực tế nó sẽ là một trạng thái như kiểu là chờ chết ấy, bởi vì cái phí qua đêm sẽ trừ dần vào tài khoản của mọi người. Còn đây là câu chuyện thứ ba là những cái tài khoản mà số dư nó cũng nhiều, số âm nó cũng nhiều, nhưng mà mình cứu được rất là dễ. Thì nó bắt đầu đâu đấy vào cỡ khoảng ngày 16 tháng 9 và cái lúc đầu của nó là âm khoảng 6.000 trên 9.000, tức là nó cũng phải âm được đến 70-80% tài khoản này. Thì như ở đây mọi người thấy là nó âm rất là nhiều vào cặp Pfizer này, AL, Storm này, Pepsi, Apple và Adidas, đúng không ạ? Nhưng mà những cái tài khoản này thì rất là dễ thể hiện qua cái việc là dù các bạn nó âm đến 70% đi chăng nữa nhưng các bạn chỉ có một chiều thì các bạn xử lý rất là dễ. Và sau đó cái phương án mình có đưa ra cho bạn thì như sau: Pfizer, ALS với Adidas thì giữ lệnh lên để chốt hòa là ok, Apple cũng sẽ chỉ cần hồi lên để chốt là ok. Và đấy là cái phương án đưa ra của mình, nó rất là dễ. Và tiếp sau đó là đến ngày 23 thì tài khoản nó sẽ chỉ còn âm khoảng 4.400, 6.001 từ lúc đầu chỉ âm khoảng 4.400. Và sau đấy nữa thì sao? Đến cái thời điểm mình làm video này thì Adidas nhé, lúc đầu nó là 278 đúng không ạ? Thì mình sẽ cho mọi người xem Adidas. Tất nhiên là cái đoạn hội thoại mình đã lược bớt đi những cái đoạn mà mình phân tích kỹ thuật, những cái đoạn phân tích chuyên sâu để chỉ ra những các bạn ấy là cái trend nó như nào, những cái điểm mua, những cái điểm bán như thế nào, đúng không ạ? Thì đối với Adidas thì cái điểm mua bán là tầm 278 đúng không ạ? Và đến thời điểm hiện tại là nó lên đến 284, là nó không những về bờ mà nó còn lãi, đúng không ạ? Và chỉ cần bạn cắt được cái điểm hòa là ok.
Tiếp theo nữa là gì ạ? Tiếp theo là Apple, đúng không ạ? Là điểm mua là khoảng 150. 150 đúng không ạ? Chỉ điểm mua ở đây. Và đến hôm 28, 29 nó lên 153 thì bạn cũng đã cắt hòa đâu đấy quanh cái điểm 150, 149 này là đã là hòa. Và ở sau đấy thì có Pfizer và ALS. ALS thì bây giờ nó vẫn đang ở trong trạng thái tích lũy và cái điểm mua của bạn ấy thì nó tầm 36 và đến thời điểm hiện tại nó giá đang tụt về khoảng 30, 31 và 36 là khu vực trên này. Thì đối với những con kia đã cắt hòa được và đã về bờ có lãi thì con này hồi lên 36 mình nghĩ hoàn toàn có thể, và mình vẫn đang đợi cùng bạn ý. Nó sẽ lên tầm 33 và 35 thì mình sẽ cắt được cái lệnh này rất là dễ. Còn Pfizer thì sao? Pfizer mua ở 47 và mua ở 50, đúng không ạ? Đây, Pfizer mua ở 47, mua ở 50 thì mình cũng có báo là đừng sell cân lại cái lệnh này, mặc dù các bạn nhìn thấy đây xu hướng giảm tương đối là mạnh, đúng không ạ? Nhưng mà không sell cân lại. Bởi vì giá nó sẽ có một cái sự hồi phục ở đây khi nó xuất hiện những cái phân kỳ tăng, và đến thời điểm hiện tại thì giá đang nhịp hồi lên. Và tầm 44 lên đến tầm 47, 48, 50 thì nó sẽ đâu đây khoảng 4 giá nữa. 4 giá nữa. Ở đây có 200 thì 4 giá nó sẽ là khoảng khoảng 800 đô. Âm khoảng 800 đô. Tổng so với lúc đầu âm khoảng 6.001 thì bây giờ còn âm khoảng 800 đến khoảng 1.000 đô. Thì mình nghĩ tài khoản đã được xử lý lớn hơn rất là nhiều và xử lý tốt hơn rất là nhiều. Vậy thì tóm lại là gì? Trong cái video này mình chia sẻ cho mọi người 3 câu chuyện khác nhau, với mục đích là nếu các bạn có thể có cái phương án tốt hơn để xử lý những tài khoản âm đến 5 tỷ, 6 tỷ và các bạn có thể tìm được ai mà có thể giúp được cho những người chủ tài khoản đó, thì mình rất là mong các bạn thể comment hoặc có thể liên hệ với mình. Và trong những cái trường hợp mà các bạn muốn đi cứu tài khoản được các bạn ấy, thì các bạn nên kiểm tra lại những cái tài khoản các bạn nó có bị những cái trường hợp như mình vừa nói không, cân lệnh hai đầu, nó bị vào số lót quá to rồi mua ở đỉnh và bán ở đáy hay không. Chỉ nếu nó không bị thì nó sẽ cứu rất là dễ và rất là đơn giản, đúng không ạ? Và trên đây là những cái gì mình muốn gửi đến mọi người trong video ngày hôm nay, và rất là mong những cái bạn chủ tài khoản lần tới khi có gặp mình thì có thể xử lý được những tài khoản đấy nhanh nhất và đơn giản nhất. Và cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hẹn gặp mọi người trong video lần sau. Xin chào.